Thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Ai cũng biết câu cá phải có cần và mồi câu, nhưng cậu bé này là có thể tay không bắt cá, có đáng sợ không chứ? Cô gái chạy xe Mercedes, khi dừng đèn đỏ, cô nàng xuống xe nhìn ngó ngó, rồi vỗ vỗ phát đèn xi nhan lại sáng. Giờ mới biết, siêu xe cũng cần phải tác động vật lý các bạn à.